Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 20 tháng 7 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Ngay từ đầu tuần, Trung Quốc đã bất ngờ đối mặt với bão táp cuồng phong khi Mỹ liên thủ đồng minh tố Trung Quốc tổ chức mạng lưới gián điệp toàn cầu. Không những vậy, Mỹ liên tiếp cử máy bay đáp xuống hòn đảo Đài Loan khiến Bắc Kinh nổi đoá. Ngay lập tức các chuyên gia Trung Quốc cảnh báo việc Mỹ hạ cánh xuống Đài Loan là khiêu khích và không được phép thành thông lệ. Cùng lúc đó, Pháp đề nghị lập ra đội quân chống đánh bắt cá trái phép ở Thái Bình Dương. Giới truyền thông bắt bài ngay là mũi tên nhằm vào Trung Quốc. Vì sao lại như vậy? Ở một diễn biến khác, Nga tiến hành loạt tập trận cùng Ấn Độ và các đồng minh Trung Á với nhiều mục tiêu khác nhau. Quân đội Afghanistan nỗ lực giành lại quyền kiểm soát của một quận. Thủ tướng lâm thời Haiti tuyên bố từ chức. Chính quyền Đức khẳng định hệ thống cảnh báo lũ lụt vẫn hoạt động tốt. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 20 tháng 7 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Trong một động thái đáng chú ý ngay từ đầu tuần này, Hoa Kỳ đã tập hợp một liên minh châu Âu rộng lớn và mạnh mẽ cùng NATO, Liên minh châu Âu, Úc, Anh, Canada, Nhật Bản và New Zealand, dán một đoàn cáo buộc mới vào Trung Quốc, công khai kêu gọi Bắc Kinh liên quan đến chiến dịch gián điệp mạng toàn cầu. Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Antony Blinken đã kêu gọi đây là một mối đe dọa lớn đối với nền kinh tế và an ninh quốc gia của Mỹ. Đồng thời, Bộ Tư pháp Hoa Kỳ buộc tội 4 công dân Trung Quốc, 3 quan chức an ninh và một tin tặc được cho là nhà nước Trung Quốc hậu thuẫn, những kẻ đã nhằm mục tiêu vào hàng chục công ty, trường đại học và cơ quan chính phủ của Hoa Kỳ và nước ngoài. Người phát ngôn của Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington, Liu Benyu, gọi những cáo buộc chống lại Trung Quốc là vô trách nhiệm và khẳng định chính quyền Trung Quốc và các nhân viên có liên quan không bao giờ tham gia các cuộc tấn công mạng hoặc ăn cắp thông tin mạng. Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã từng nói với các phóng viên rằng ông nhận định chính phủ Trung Quốc không giống như chính phủ Nga, không tự nhúng tay vào việc này, nhưng sẽ có động thái bảo vệ những người đang làm, và thậm chí có thể mang đến sự hỗ trợ để hoàn thành điều đó. Phát ngôn viên Nhà Trắng Jen Psaki sau đó đã được hỏi tại sao ông Biden không trực tiếp đổ lỗi cho chính phủ Trung Quốc khi trả lời câu hỏi của phóng viên. Bà Psaki nói rằng chính quyền Hoa Kỳ sẽ không nương tay cho bất kỳ ai, dẫu là Nga hay Trung Quốc, nhưng đôi khi những tuyên bố đưa ra cần có thêm bằng chứng cụ thể. Một số chuyên gia đánh giá lần liên thủ ra đòn mới nhất của Mỹ là một nỗ lực thành công để quy kết mạnh mẽ những cáo buộc đối với Bắc Kinh, nhưng họ kêu gọi một hành động rõ ràng hơn ngoài những lời cảnh cáo. Trong liên minh đứng cùng Mỹ vào hồi đầu tuần, có nước quy kết trách nhiệm trực tiếp cho Trung Quốc, nhưng cũng có thành viên lại lựa chọn thận trọng hơn. Đơn cử như NATO chỉ nói rằng các thành viên của họ thừa nhận các cáo buộc chống lại Bắc Kinh. Liên minh châu Âu cho biết họ đang thúc giục các quan chức Trung Quốc kiềm chế các hoạt động mạng độc hại. Trong khi đó, Hoa Kỳ cụ thể hơn nhiều, chính thức kết tội các vụ tấn công, chẳng hạn như vụ xâm hại hàng chục ngàn email riêng qua lỗ hổng hệ thống máy chủ Microsoft Exchange hồi đầu năm nay là do các tin tặc liên kết với Bộ An ninh Nhà nước Trung Quốc. Không những vậy, các cơ quan an ninh và tình báo Mỹ đã vạch ra hơn 50 kỹ thuật và cách thức mà các bên do nhà nước Trung Quốc bảo trợ sử dụng để tấn công các mạng của Mỹ. Cùng với đó là một bản cáo trạng chi tiết được Ngoại trưởng Blinken trích dẫn từ Bộ Tư pháp. Phó Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Lisa Monaco cho biết trong tuyên bố rằng các cáo buộc hình sự này một lần nữa nhấn mạnh rằng Trung Quốc tiếp tục sử dụng các cuộc tấn công có kích hoạt mạng để đánh cắp những gì mà nước khác thực hiện, coi thường các cam kết song phương và đa phương. Cùng lúc đó, liên tiếp trong những ngày vừa qua, Mỹ liên tục cử máy bay đáp xuống hòn đảo Đài Loan đã tạo ra một mồi lửa lớn thổi bùng cơn giận dữ của Trung Quốc. Ngày 19 tháng 7 vừa qua, một máy bay chở hàng của Mỹ đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Đào Viên để gửi đồ cho bà Sandra Earhart, Giám đốc Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan, AIT, mới được bổ nhiệm, đánh dấu lần thứ 3 Mỹ cử máy bay đáp xuống Đài Loan. Ngay lập tức, các nhà phân tích Trung Quốc đại lục cho biết, việc hạ cánh một biến thể dân sự của máy bay quân sự trên đảo Đài Loan là một hành động khiêu khích dùng chiến thuật cắt lát xúc xích, nghĩa là sử dụng máy bay quân sự ngụy trang dân sự, và nó đã gửi một tín hiệu sai cho những người Đài Loan. Các chuyên gia cho biết, lục địa Trung Quốc sẽ không cho phép hành động đổ bộ các máy bay quân sự Mỹ lên đảo Đài Loan trở thành thông lệ. Theo thông tin từ Hoàn Cầu Thời báo, chiếc máy bay Mỹ hạ cánh hôm 19 tháng 7 là biến thể dân dụng của máy bay vận tải C-130 của quân đội Hoa Kỳ, có mã hiệu là L-130 do Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan AIT thuê. Theo Fu Wanhao, một chuyên gia hàng không quân sự tại Trung Quốc đại lục nói với tờ Hoàn Cầu Thời báo rằng C-130 là một máy bay vận tải chiến thuật cỡ trung được thiết kế hoàn toàn dành cho mục đích quân sự. Do vậy, ông Fu nhấn mạnh rằng ngay cả khi máy bay AIT sử dụng cho mục đích dân sự, việc nó mang bản chất quân sự là một khiêu khích lớn. Các nhà phân tích Trung Quốc cũng cho biết, Mỹ cũng đã gửi máy bay quân sự ngụy trang dân sự cho các hoạt động trinh sát áp sát bờ biển, đảo và đá ngầm của Trung Quốc. Một số đó được triển khai bởi các nhà thầu quốc phòng.
Chuyên gia Fu Wanhao tiếp tục cảnh báo Mỹ thường xuyên cử máy bay quân sự đổ bộ lên đảo Đài Loan, nên Trung Quốc đại lục có thể mở rộng các nỗ lực nhận dạng phòng không gần hòn đảo, đánh giá tình hình của các máy bay gần đó và cử máy bay chiến đấu đến để xác định theo dõi. Lục quân và Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã tổ chức các cuộc tập trận đổ bộ chung ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Phúc Kiến, miền đông Trung Quốc hôm thứ Sáu ngày 16 tháng 7, nơi nằm sát eo biển Đài Loan để cảnh báo. Chỉ một ngày sau khi chiếc C-146A, chiếc máy bay thứ hai của Mỹ hạ cánh trên hòn đảo. Cũng trong ngày thứ Sáu, POA đã tiến hành các cuộc tập trận quân sự ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Chiết Giang của Hoa Đông, ở biển Hoa Đông, không xa lối vào phía bắc của eo biển Đài Loan. Có vẻ như chỉ mới đầu tuần, nhưng Trung Quốc đã đối mặt với rất nhiều sóng gió. Cũng vào hôm thứ Hai ngày 19 tháng 7 theo giờ địa phương, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết Pháp và các quốc gia Nam Thái Bình Dương sẽ khởi động một mạng lưới tuần duyên Nam Thái Bình Dương để chống lại hành vi săn mồi, mà một cố vấn cáo buộc là hoạt động đánh bắt trái phép. Giới truyền thông cho rằng động thái này là nhằm vào Trung Quốc, trong bối cảnh Bắc Kinh đang cố mở rộng phạm vi hàng hải của mình vì nguồn cá gần nhà gần cạn kiệt. Hiện tại, Mỹ và các đồng minh bao gồm Pháp, Nhật Bản, Úc và New Zealand đang tích cực mở rộng hoạt động ở Thái Bình Dương để chống lại những ảnh hưởng của Trung Quốc. Trong cuộc gọi video với các nhà lãnh đạo của Úc, quần đảo Marshall, Papua New Guinea và đại diện của New Zealand và các quốc gia Thái Bình Dương khác, ông Macron đã nói, để đối phó tốt hơn với logic săn mồi bất chấp mà tất cả chúng ta đều là nạn nhân, tôi muốn thúc đẩy hợp tác hàng hải của chúng ta ở Nam Thái Bình Dương. Chúng ta sẽ thành lập một mạng lưới tuần duyên cho Nam Thái Bình Dương với 3 mục tiêu chính, chia sẻ thông tin, hợp tác hoạt động và đào tạo. Mặc dù vậy, ông Macron đã không nêu tên Trung Quốc trong nhận xét cuối cùng của mình khi được hỏi liệu chính sách này có nhằm vào sự bành trướng của Trung Quốc hay không. Một cố vấn của Tổng thống Pháp chỉ nói rằng họ nhắm vào hoạt động đánh bắt cá bất hợp pháp mà phần lớn là do các tác nhân tư nhân. Theo Reuters, các tàu đánh cá của Trung Quốc từ tàu thuyền tư nhân đến tàu cá thương mại thuộc các công ty niêm yết công khai đã tiến sâu hơn vào các vùng biển Đông Nam Á để tìm kiếm ngư trường mới khi nguồn cung xung quanh lãnh hải dần vơi đi. Họ đã mạo hiểm vào các vùng biển tranh chấp, gây ra những căng thẳng ngoại giao với các nước xung quanh Biển Đông, thậm chí là ở xa xôi như Argentina, Pháp, quốc gia có số lượng hải đảo trải dài ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, bao gồm Réunion ở Ấn Độ Dương và Polynesia thuộc Pháp ở Thái Bình Dương, đã tăng cường quan hệ quốc phòng với Úc và Ấn Độ như một phần của động thái nhằm chống lại ảnh hưởng của Trung Quốc trong khu vực. Ở một diễn biến khác, Nga và Ấn Độ đang sẵn sàng cho cuộc tập trận chung thường niên Nga-Ấn, có tên gọi là Indra 2021, diễn ra từ ngày 1 đến ngày 13 tháng 8 tại vùng biển Volga của Nga. Bộ Quốc phòng Nga cho biết, cuộc tập trận sẽ có sự tham gia của khoảng 80 quân nhân thuộc đơn vị súng trường cơ giới của quân khu phía Nam và khoảng 80 quân nhân thuộc lực lượng vũ trang của Ấn Độ. Trong cuộc tập trận, hai đội quân sẽ có nhiệm vụ tiêu diệt kẻ thù giả trong một khu định cư, được xây dựng đặc biệt với 3 đường phố và 50 tòa nhà dân cư, cũng như một số mục tiêu di động. Cuộc tập trận năm nay nhằm chuẩn bị cho các đơn vị quân đội của cả hai nước tham gia cuộc chiến chung chống khủng bố. Trước đó, Indra 2020 được tổ chức tại Vịnh Bengal và biển Andaman. Điều đáng chú ý đó là thời gian gần đây, Nga đã đứng ra rất gần kề với chiến tuyến của Trung Quốc, trong khi Ấn Độ lại gắn kết với Bộ Tứ Kim Cương do Mỹ dẫn đầu. Cũng chính điều này mà ông Igor Kostyukov, người đứng đầu Bộ Tổng tham mưu chính của Nga GRU, đã đưa ra lo ngại và cho biết Hoa Kỳ đang tích cực nỗ lực để Ấn Độ, Úc và Nhật Bản tham gia vào một liên minh quân sự ở châu Á vùng Thái Bình Dương để chống lại Trung Quốc. Nỗ lực sẽ tập trung nhiều vào Ấn Độ vì đây là quốc gia nổi tiếng có lập trường đối ngoại độc lập. Cùng lúc đó, Nga cũng đã tổ chức các cuộc tập trận mới với Uzbekistan và Tajikistan vào tháng 8, tại khu vực Khartoum của Tajikistan giáp với Afghanistan. Tư lệnh quân khu trung tâm của Nga, Đại tá Alexander Lapin, cho biết trong cuộc tập trận, họ sẽ huấn luyện các biện pháp chuẩn bị để tiến hành một cuộc hành động quân sự chung nhằm loại bỏ các nhóm vũ trang bất hợp pháp xâm phạm lãnh thổ của một quốc gia đồng minh. Các cuộc tập trận sẽ diễn ra từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 8. Theo văn phòng báo chí của quân khu trung tâm, các đơn vị của căn cứ quân sự 201 có trụ sở tại Tajikistan, bao gồm các đội xe tăng, pháo binh và đặc nhiệm, sẽ là nòng cốt của lực lượng Nga trong các cuộc tập trận. Các cuộc tập trận giữa Nga và các đồng minh Trung Á được đưa ra trong bối cảnh bạo lực gia tăng ở Afghanistan giữa lực lượng chính phủ và phong trào Taliban khi quân đội quốc tế đang dần được rút khỏi đất nước. Về cuộc giao tranh nảy lửa đang diễn ra tại Afghanistan, vào đầu tuần này, đại diện Bộ Quốc phòng Afghanistan đăng trên Twitter tuyên bố rằng các lực lượng chính phủ của Afghanistan đã giành lại quyền kiểm soát quận Gamsher ở tỉnh Helmand bị lực lượng Taliban chiếm giữ. Bộ Quốc phòng Afghanistan sau đó đã thông báo thêm 20 dân quân Taliban đã bị giết, hàng chục binh lính khác đã bị thương và một số lượng lớn vũ khí và đạn dược của Taliban đã bị thu giữ. Cũng vào sáng ngày 19 tháng 7, Bộ Quốc phòng Afghanistan thống kê đã giết chết 233 thành viên Taliban trong vòng 24 giờ qua và làm bị thương 88 người.
Sự gia tăng bạo lực đã diễn ra khi các phần tử Taliban đã tăng cường tấn công trong những tháng gần đây sau khi quân đội nước ngoài rời khỏi Afghanistan. Những nỗ lực mới nhất trong tiến trình hòa bình Afghanistan đang được tiến hành tại thủ đô Doha của Qatar bắt đầu vào ngày 17 tháng 7, với một nhóm đàm phán mới giữa hai lực lượng đối đầu tại Afghanistan. Thế nhưng mặc dù Taliban và chính phủ Afghanistan đã đồng ý tiếp tục đàm phán để đẩy nhanh tiến trình hòa bình và cho phép tiếp cận an toàn với vaccine trên khắp Afghanistan, tuy nhiên vẫn chưa có thỏa thuận nào về việc ngừng bắn hay việc trả tự do cho các thành viên Taliban bị cầm tù. Vào thứ Hai ngày 19 tháng 7, Thủ tướng lâm thời Haiti Claude Joseph tuyên bố sẽ từ chức và trao lại quyền lực cho Ariel Henry sớm nhất vào thứ Ba ngày 20 tháng 7. Theo Reuters, ông Henry là một bác sĩ giải phẫu thần kinh 71 tuổi, là người được Tổng thống Jovenel Moïse bổ nhiệm vào 2 ngày trước khi ông Moïse bị ám sát nhưng chưa tuyên thệ nhậm chức và chưa có quyền điều hành đất nước. Trước đó, ông Joseph đã tạm giữ chức vụ thủ tướng vào hồi đầu tháng, từ khi sự kiện chấn động xảy ra với Tổng thống Moïse. Thông báo mới nhất của Thủ tướng lâm thời Joseph đã đánh dấu sự kết thúc của cuộc tranh giành quyền lực tại quốc gia Caribe, trong bối cảnh một khối ngoại giao không chính thức bao gồm các đại diện của Mỹ kêu gọi ông Henry hãy thực hiện sứ mệnh được giao. Ông Joseph đã gọi quyết định từ chức của mình là vì lợi ích của quốc gia, có thể giúp giải quyết cuộc khủng hoảng lãnh đạo trước sự qua đời đột ngột của Tổng thống Moïse. Thủ tướng lâm thời của Haiti đã nói với báo giới rằng ông không quan tâm đến trận chiến quyền lực này hoặc bất kỳ hình thức giành giật quyền lực nào. Ông Joseph cho biết mình chỉ quan tâm đến việc hoàn thành những trách nhiệm dang dở mà người bạn tổng thống đã qua đời. Trở lại với thảm họa thiên nhiên, gây ra những trận lũ lụt tồi tệ nhất ở Đức trong gần 6 thập kỷ, khiến cho số người thiệt mạng tăng lên hơn 160 người. Có rất nhiều những lời chỉ trích đã công kích vào hệ thống cảnh báo lũ lụt của đất nước, nhưng hôm qua ngày 19 tháng 7, Bộ trưởng Nội vụ Đức Horst Seehofer đã bác bỏ những lời chỉ trích này. Luận điểm của những cáo buộc xoay quanh câu hỏi tại sao nhiều người lại không biết gì về thông tin trước trận lũ quét. Michael Turner, một thành viên cấp cao của Đảng Dân Chủ Tự do FDP đối lập, cho biết trong một cuộc phỏng vấn với hãng tin DPA rằng con số này cho thấy một sự thất bại hệ thống trong phản ứng khẩn cấp. Thậm chí, người đứng đầu đảng cánh tả của Đức đã kêu gọi ông Seehofer từ chức. Thế nhưng ông Seehofer khẳng định các hệ thống ở Đức vẫn hoạt động tốt và cơ quan khí tượng quốc gia Đức DWD đã đưa ra lời cảnh báo tới 16 bang của Đức để các quận và cộng đồng ở cấp địa phương quyết định cách ứng phó. Mặc dù vậy, ông lưu ý sẽ xem xét cải thiện một vài thứ nếu cảm thấy có bất cập diễn ra. Theo Reuters, người đứng đầu cơ quan quản lý thiên tai Armin Schuster cũng cho biết hệ thống cảnh báo đã hoạt động hoàn hảo, hơn 150 thông báo cảnh báo lũ lụt đã được gửi đi. Đơn cử như thông báo về đập Starbattle có nguy cơ bị vỡ trong vài ngày đã giúp hàng nghìn người sơ tán và đã được ổn định. Người dân có thể trở về nhà sau đó trong ngày. Chính phủ Đức đang sẵn sàng một gói cứu trợ cho các cộng đồng bị thiệt hại nặng nề ở các khu vực nơi có lũ lụt mới xảy ra vào cuối tuần qua. Ông Seehofer cho biết có khả năng cần tài trợ hàng triệu đô la để khắc phục hậu quả. Gói cứu trợ dự kiến cũng sẽ bao gồm hàng tỷ euro cho các nỗ lực xây dựng lại lâu dài hơn, sẽ được trình lên nội các vào thứ Tư ngày 21 tháng 7. Cập nhật về tình hình tổ chức Thế vận hội Tokyo, theo Reuters, Nhật Bản đã bắt đầu kiểm soát giao thông quy mô lớn ở Tokyo vào 0 giờ ngày thứ Hai, 19 tháng 7, cho Thế vận hội sắp tới, đảm bảo giao thông thông suốt cho các phương tiện liên quan đến sự kiện. Sân vận động quốc gia Nhật Bản, địa điểm chính của Thế vận hội, đã trải qua một buổi tổng duyệt cho lễ khai mạc Thế vận hội vào tối Chủ nhật ngày 18 tháng 7, khi mà chỉ vài ngày nữa Thế vận hội Tokyo sẽ chính thức được khai mạc tại đây. Sân vận động chính và các địa điểm khác cho Thế vận hội đã được kiểm soát giao thông một phần kể từ tháng trước, với quy mô kiểm soát được mở rộng ra khu vực lớn hơn ở thành phố Tokyo và các khu vực lân cận xung quanh. Một số lối vào đường cao tốc cũng tạm thời bị chặn từ thứ Hai ngày 19 tháng 7. Ngoại trừ việc đóng cửa một số đoạn đường cao tốc, phí đường bộ của tất cả các đoạn đường cao tốc của Tokyo cũng đã được tăng thêm 1.000 Yên Nhật, tương đương khoảng 9,09 đô la Mỹ, từ 6 giờ đến 22 giờ mỗi ngày kể từ thứ Hai để giảm số lượng phương tiện thông thường. Song song với đó, đợt bùng phát dịch COVID-19 thứ 5 tại Nhật Bản vẫn đang diễn ra, khi cuối tuần qua Tokyo đã báo cáo 1.008 trường hợp nhiễm coronavirus mới, và thành phố đã chứng kiến các trường hợp mới vượt qua 1.000 trường hợp trong 5 ngày liên tiếp. Theo ban tổ chức Olympic Tokyo, tổng cộng 55 vận động viên và nhân sự liên quan đến Olympic đã được xác nhận dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 2 cầu thủ và 1 nhân sự liên quan trong làng Olympic. 3 người đều đến từ đội bóng đá của đoàn Nam Phi. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong các bản tin tiếp theo.